trời khá là lạnh. Cuối cùng thì mình cũng tưới rau rồi cho ngam cho gà ăn xong. Hôm nay lạnh thế này, không biết là anh John có đến cửa hàng hay không nữa. Lát nữa mình sẽ gửi cho anh một tin nhắn. Hôm qua đi chơi cùng anh John, mình và anh John chụp được rất là nhiều ảnh đẹp. Không biết là anh ấy đã đưa cho cô Hoa xem chưa. Mà lát nữa mình cũng phải gọi điện cho bố, rồi hỏi thăm tình hình sức khỏe của bố. Với lại chắc mình cũng nên nói cho bố biết là mẹ đã quay về đây tìm mình. Rồi mình cũng đã biết chỗ ở của mẹ. Mà đêm qua đi chơi Giáng sinh, đó là lần đầu tiên mình được anh John đưa đi chơi. Thích thú thật đấy. Chụp được nhiều ảnh đẹp như vậy, mình chắc chắn phải giữ lại làm kỷ niệm. Hôm qua là lần đầu tiên mình đến chỗ đông người. Đến đó có tiếng chuông vang, rồi mọi người cùng nhau cầu nguyện. Mà bây giờ mình phải gọi điện cho bố luôn. Không biết là sáng nay bố đã từ ngoài khơi trở về chưa. Con chào bố ạ. Sáng nay bố còn ở ngoài khơi không? Hay là bố đã xong việc rồi? Con gọi để hỏi thăm sức khỏe của bố ấy mà. Dạo này thời tiết khá là lạnh đấy bố ạ. Dạ vâng, con thì vẫn ổn. Mà hôm qua Giáng sinh con cũng không gọi điện được cho bố vì sợ bố bận. Bố đừng buồn nhé. Con chúc bố Giáng sinh an lành, chúc bố sức khỏe, với lại bố đi làm luôn bình an. Con cảm ơn bố ạ. Mà bố này, hôm qua Giáng sinh anh John đưa con đi chơi đấy bố ạ. Thích lắm. Đúng là như thế. Hôm qua đi chơi anh ấy có đưa con đi ăn. Rồi bọn con đến nhà thờ, bọn con đi chơi, đi cầu nguyện rồi chụp ảnh cùng nhau nữa bố ạ. Chụp được nhiều ảnh đẹp lắm bố ạ. Lát nữa xong việc con sẽ gửi ảnh cho bố xem bố nhé. Dạ vâng. Mà bố này, có chuyện này con muốn nói với bố. Con muốn nói cho bố biết để bố yên tâm hơn. Chứ con không mong bố phải suy nghĩ nhiều về việc này. Chuyện là mẹ đã đến đây tìm con rồi bố ạ. Bây giờ con đã biết chỗ ở của mẹ hiện tại. Nhưng mà anh Mạnh hiện giờ không biết đi đâu rồi bố ạ. Anh ấy đã đi cách đây mấy hôm. Con có hỏi mẹ thì mẹ bảo không biết anh ấy đi đâu. Lúc đi cũng không để lại lời nhắn gì cho mẹ. Dạ vâng, con cũng biết là như vậy. Bây giờ nhìn hoàn cảnh của mẹ đáng thương lắm bố ạ. Hiện tại thì mẹ đang ở một cái nhà hoang. Hôm qua trước khi đi chơi, con cũng có mua đồ ăn đến đấy để thăm mẹ. Con có đưa cho mẹ chút tiền để đi khám bác sĩ nữa. Bố cứ yên tâm làm việc nhé. Chuyện đó cứ để tính sau bố ạ. Con có hỏi về việc mẹ bán nhà, mẹ nhà bị siết nợ bố ạ.
bây giờ có lẽ mẹ đã hối hận rồi. Con có hỏi về việc nếu mà bố về mẹ có dám đối diện với bố không. Mẹ cũng nói là bây giờ mẹ không dám gặp bố, nhưng con nghĩ là trước sau gì mẹ cũng phải đối mặt với bố rồi nói ra hết mọi chuyện để có hướng giải quyết nữa. Chứ mẹ không thể trốn tránh bố thế này mãi được. Chuyện này bố cứ để tính sau bố ạ. Con gọi điện báo cho bố biết để bố yên tâm hơn. Bây giờ con biết chỗ ở của mẹ. Con không thể đón mẹ về ở cùng, nhưng có thời gian con sẽ qua thăm mẹ. Dạ vâng. Vậy bây giờ bố làm việc đi nhá. Con tắt máy đã. Con chào bố. Bây giờ mình cũng gọi điện báo cho bố biết chỗ ở của mẹ rồi. Mà giờ mình đi thu hoạch rồi, lát nữa về mình sẽ rẽ vào chỗ của mẹ một chút để hỏi thăm sức khỏe của mẹ thế nào. Không biết hôm qua mẹ đã đi khám bác sĩ chưa? Đây là số liệu bán hàng trong mấy ngày vừa qua. Khách khá là thích mấy bộ ghế sofa vừa nhập về, nên mấy ngày hôm nay bán mấy bộ ghế sofa rất là chạy. Không biết là cậu An cậu ấy qua cửa hàng gạch bên kia đã kiểm tra xong số hàng tồn kho chưa đấy? Bây giờ cậu An cậu ấy đang ở bên xưởng gạch để kiểm tra lại số hàng tồn kho. Sáng nay thì cậu ấy báo với mình là đã bán được 2/3 số hàng tồn kho rồi.
Cậu ấy muốn qua để thống kê và xem lại sổ sách xem có đúng như vậy hay không. Cái kế hoạch của mình và cậu ấy đưa ra bán qua rất là hiệu quả. Mong sao sẽ nhanh đẩy được hết số hàng tồn kho này đi. Chứ càng để lâu một ngày là lại thâm hụt một phần. Sáng nay mình cũng gọi điện cho anh Roman và đã gửi vị trí cho anh ấy rồi. Không biết là giờ này anh sắp đến đây chưa? Bây giờ cũng sắp đến giờ rồi. Chắc là anh cũng đang trên đường đến.
Hình như là tiếng xe của anh Dung mình phải ra đón anh mới được. Anh Dôn. Chào anh. Chào anh nhé. Anh nhận tôi chưa? Tôi đợi anh, tôi sang cửa hàng từ sáng rồi. Tôi làm được bên này luôn. Tôi mời anh vào trong này cho bạn một nước. Ok. Cửa hàng của anh khang trang và rộng rãi quá nhỉ? Dạ vâng, cửa hàng này thì tôi cũng mới mua lại, nhưng mà tôi đã cho người nhập thêm nhiều đồ món nội thất mới về rồi. Mời anh ngồi. Anh ngồi đây chờ tôi một tí nhé, tôi đi sai. Vâng. Tôi mời anh nước. Cảm ơn. Những mẫu bàn ghế này là toàn mẫu của bên châu Âu đúng không anh? Đúng rồi. Ngày hôm nay anh đến cửa hàng tôi rồi thì anh thoải mái tham quan. Anh không phải vội luôn đâu. Chúng ta có thể là tham quan xong rồi anh có đưa ra ý kiến gì tôi sẽ tiếp thu và tôi sẽ soạn bản hợp đồng. Đương nhiên rồi. Hôm nay tôi đến đây là tôi cũng sắp xếp thời gian rồi. Đã đến cửa hàng của anh, tôi xác định là sẽ phải tham quan thật kỹ để tìm hiểu rõ về các sản phẩm của bên anh. Dạ vâng, thế thì tốt quá. Hôm nay được ghé qua cửa hàng của anh, qua ngắm nhìn sơ bộ từ phía ngoài vào, tôi thấy hàng hóa của anh là bài trí rất là hợp lý. Thứ nhất, cái thứ hai là tôi thấy là mẫu mã rất là đẹp. Dạ tôi cảm ơn anh cứ quá khen. Tôi đây sắp xếp như nào cho tiện khách vào nhìn được hết tổng thể cả một cửa hàng nội thất của tôi thôi. Tôi không quá khen đâu, đó là thực tế. Tôi rất là ưng cái cách bài trí của cậu. Dạ vâng. Mà tôi thấy bộ bàn ghế này rất là đẹp và chắc chắn. Cái mẫu này là khả năng đang là cái mẫu ưa chuộng nhất bây giờ đúng không? Dạ đúng rồi. Bộ sofa này rất là được khách hàng bên tôi ưa chuộng. Tại vì cũng là nó là hiện đại, mới lại không kén chọn màu sơn nhà. Tôi thấy mút này rất là chắc chắn, không bị lún đi nào. Dạ vâng, như anh thấy đấy, bên chúng tôi là bút đặc nguyên khối. Đây là không phải là bút pha như kiểu là các bút ghế sofa bình dân hay bình thường khác. Vậy khung này là bằng gỗ gì vậy tôi? Dạ thưa anh, đây là khung là bằng gỗ sồi, nhưng mà bên chúng tôi đã sấy qua rồi. Theo như tôi tìm hiểu thì khung gỗ sồi mà từng sấy qua thì là khách hàng là dùng 6 đến 7 năm thì mới cảm nhận được rõ ràng là sự khác biệt. Gia đình tôi cũng có mua và dùng một bộ ghế sofa, nhưng mà cũng chỉ được khoảng 3 năm thôi là tôi thấy nó ọp ẹp hết rồi, không chắc chắn như thế này đâu. Thế thì có thể là do cái chất liệu gỗ con bộ dùng ghế sofa của anh là gỗ non, hoặc là do thợ làm ổng làm không kỹ nên là mới xảy ra tình trạng ở đây như vậy. Anh nói rất là thẳng thắn, tôi thích làm việc với những người có tính thẳng thắn như anh. Tôi cảm ơn anh nhé. Tôi quen vậy rồi anh Dung ạ. Tôi thấy trong kinh doanh chúng ta lên thẳng thắn với nhau. Nếu mà cứ lòng vòng là rất là khó là làm ăn. Anh Dung này, ngoài cái mẫu mã này ra thì tôi có một cái vấn đề này. Tôi muốn điều chỉnh cái kích thước của những cái mẫu bàn ghế như này. Ví dụ như là có những không gian của những ngôi nhà nó hơi hẹp thì có thể là tôi muốn điều chỉnh kích thước cho những cái bộ bàn ghế này nó nhỏ gọn lại, hoặc là có những không gian mà nó rộng rãi hơn thì tôi lại muốn điều chỉnh cho những cái bộ bàn ghế này nó rộng rãi hơn ra. Thì bên anh có thể là đáp ứng được cái việc này không? Dạ được anh ạ. Bên chúng tôi có thể đáp ứng được kích thước với lại số liệu của anh đưa ra. Vậy thì rất tốt.
Giờ mình để gùi ở đây, xong rồi lấy bao sang bên kia hái vậy. Vậy bây giờ tôi muốn đi tham quan qua cái cửa hàng của anh một chút. Tôi lúc vào bây giờ tôi thấy có mấy cái đồng hồ rất là đẹp. Anh có thể ra tư vấn cho tôi một chút được không? Dạ được. Mời anh vào đấy nhé. Đây, tôi mời anh xem qua các mẫu đồng hồ này của tôi. Như anh nhìn thấy đấy, đây là mẫu đồng hồ quả lắc. Bên trong nó thì được làm bằng chất liệu đồng nguyên khối quả lắc này. Và nó có mắc số và kim. Cách vận hành của nó là chạy bằng dây cót. Nó là thuộc dòng đồng hồ cơ. Cái quan trọng là cái mẫu mã rất là đẹp. Bên ngoài này vỏ, bên ngoài này là chúng tôi làm bằng gỗ, chất liệu gỗ ốc chó rất là được bền, với lại nhìn nó rất là sang trọng. Tôi cũng đi và thấy cũng rất là nhiều, nhưng mà cũng chưa được tìm hiểu kỹ về những cái sản phẩm như thế này. Tôi nghĩ là nếu mà các căn nhà mà bên chung cư của anh đặt những mẫu đồng hồ này vào là nhìn nhà có thể là sang trọng hơn rất là nhiều. Vâng. Những cái sản phẩm này là do công ty của bên anh là thợ của các anh là tự lắp ráp sản xuất đúng không? Dạ đúng rồi. Những cái mẫu đồng hồ này là đều do bên xưởng và các thợ thủ công này thì bên tôi làm. Tôi thấy các mẫu đồng hồ bên cửa hàng của anh cũng khá là giống nhau. Vậy trong những chiếc đồng hồ này thì anh cho tôi biết là có những gì đặc biệt ở trong đó. Dạ thưa anh, như anh cũng thấy bằng được nghe đây, đồng hồ bên tôi là chạy rất là êm, không có tiếng tích tắc như của các đồng hồ truyền thống kia. Còn về mẫu mã thì bên tôi làm phong cách cổ điển Bắc Âu, nên là trang trí trong nhà rất là hợp với các căn nhà sang trọng với lại trong văn phòng. Vâng. Cái mẫu mã như thế này thì tôi thấy là rất là sang trọng, và cái kỹ thuật làm ấy rất là cầu kỳ. Làm ra được một sản phẩm như thế này chắc là cũng tốn rất nhiều thời gian anh nhỉ? Dạ vâng, bên chỗ xưởng chúng tôi ấy, mỗi một công nhân một năm thì có thể làm ra 2 chiếc đồng hồ như này thôi, không làm ra được nhiều tại vì rất là tỉ mỉ, chạm các bằng thủ công bằng tay. Đây, như anh thấy đấy, mỗi chiếc đồng hồ quả lắc đều chế tác rất là tỉ mỉ, vận hành dựa trên nguyên lý dao động đều quả lắc, mang lại đủ chính xác, ổn định và tuổi thọ lâu dài. Vậy tôi cũng đã hiểu. Vậy thì còn những mẫu bàn ghế ăn này thì như nào? Dạ, những bàn ghế ăn này là làm bằng từ gỗ sồi, gỗ liệu rất là chắc, không bị nghe tiếng cùng sột soạt hay là bàn đung đưa trong khi ăn.
Ở đây như anh nhìn thấy, bên chúng tôi là làm mặt bàn khá là dày, rất là chắc, nhưng mà lại không có quá là nặng, có thể dễ di chuyển đi ở các khu vực. Với lại bên chúng tôi là làm cạnh bàn bo tròn để tránh cho trường hợp là trẻ nhỏ với lại người già là khi đi lại với lại vui chơi là chạy qua chạy lại. Những cái chi tiết nhỏ như này mà anh cũng chú ý đến, chứng tỏ là anh cũng tham khảo rất là kỹ trong trước khi là sản xuất những sản phẩm này. Thế anh cho tôi hỏi thêm, những cái chất liệu về gỗ thì liệu có chênh lệch về giá cả không? Tôi thấy ở đây anh đóng bàn ghế này thì cũng có mấy loại gỗ đấy, chứ không phải là một loại đúng không? Đúng rồi anh ạ. Bên chúng tôi thì cũng có sự khác biệt về giá, nhưng mà cái độ chắc chắn với lại cách thức làm là đều như nhau, nhưng mà khác biệt là về chất liệu gỗ nên là có giá cả khác nhau nhưng mà đặt. Có nghĩa là độ chắc chắn thì là làm như nhau, Dạ, nó chỉ khác biệt về giá với chất liệu đúng không? Dạ, Từng vâng. mỗi một loại gỗ là sẽ có một cái loại giá trị khác nhau. Dạ vâng, đúng rồi. Ngoài những sản phẩm như bàn ghế ăn này, tôi thấy bên anh còn có bán cả những mặt hàng như là tủ quần áo đúng không? Dạ vâng. Thưa anh, đây là tủ quần áo dành cho phòng ngủ. Những cái mẫu tủ to này là dành cho những phòng rộng, còn những mẫu tủ bé này dành cho những phòng mà có độ dài rộng khá là hẹp. Cái này thì tôi hiểu, tại vì là nó cũng do từng gia đình ấy, cũng có những gia đình ví dụ như là có đông người thì người ta sẽ mua những cái tủ rất là to hơn. Ngoài những mẫu tủ quần áo này ra thì bên kia, ngoài kia là những cái mẫu tủ để bát.
9 cân. Vâng. Cái gùi này là bình thường cháu đi thu hoạch là cái gùi này 1 cân đấy cô ạ. Ừ, còn 8 cân. Để cháu gửi cái cô lúc. Bao nhiêu tiền 1 cân đỗ đấy cô? Đỗ cô bán 10.000, 8 cân là 80.000. Vậy cháu phải tìm thôi. Cháu cảm ơn cô nhé. Cháu phải đi ra chợ luôn cho sớm. Nào cô cháu đi ạ. Cái này là đúc bằng thủ công hết đúng không anh? Dạ vâng, tất cả đều bằng công, đều bằng thợ. Thấy những cái đường nét này rất là sắc nét, trông rất là chân thật. Đây anh có thể cảm nhận và sờ, nó rất là mịn và bóng. Bên chúng tôi từng chi tiết nhỏ thì chúng tôi càng cẩn thận, bởi vì lúc là các chi tiết nhỏ đấy là khách hàng có thể là nhìn lâu hơn là những chi tiết người ta nhìn bằng mắt thường thì nhìn thấy rồi. Đây anh thấy đấy, bên cửa hàng chúng tôi có rất là nhiều mẫu mã bàn ghế khác nhau. Ngoài bàn ghế gỗ sofa vừa xong thì bên chúng tôi còn có cả mấy bộ bàn ghế gỗ này đều mong phong khách với lại từng thời điểm khác nhau. Những bộ bàn ghế như này thì là phong cách cổ điển hồi xưa. Còn những bộ bàn ghế tay to một như kia là chúng tôi phong cách hiện đại bây giờ, nhưng mà lại mang phong cách là trang trọng do cho những ai thích dùng bàn ghế to tay hiện đại. Các vết mộc với lại các khớp nối tôi là không dùng khớp nối đến lại với nhau nên là tạo ra độ kêu, và sau này không dùng đinh than gì. Tôi thấy các vết nối của từng sản phẩm rất là sắc nét, chạm trổ rất là cầu kỳ. Dạ vâng, đúng rồi. Bên thợ chúng tôi là rất là tỉ mỉ về những cái khâu chạm trổ chi tiết như này. Những cái hoa văn này tôi thấy rất là đẹp này. Còn là những cái vân gỗ, phải nói là những cây gỗ chắc là phải già lắm thì mới được những cái đường vân nó đẹp như thế này. Dạ vâng, đây mình xem tất cả mặt bàn với lại mặt ghế này đều là làm từ khúc gỗ đã có từ rất là lâu rồi, nên là có đường vân rất là đẹp với lại tự nhiên. Bên chúng tôi chỉ có trà bóng và sơn lại nữa, sơn không bóng lại được, chứ không có màu sơn màu đâu. Tức là đây là toàn bộ là màu gỗ tự nhiên đúng không? Đúng rồi, với lại đây là một khúc gỗ nguyên khối, xong rồi chúng tôi xẻ ra và làm lên các tay to với lại mặt bàn như này. Tôi ngồi thấy rất là thoải mái luôn ạ. Cái này chắc của anh cũng phải nghiên cứu cái độ dốc, độ nghiêng để phù hợp với lại khi chúng ta ngồi tựa đúng không? Dạ vâng, cái mặt sau mặt tựa này là chúng tôi là điều chỉnh theo lại kích thước của từng gia đình khác nhau. Đây là do mặt lưng khách hàng yêu cầu nên là chúng tôi phải làm theo khách yêu cầu của khách. Tôi thấy cái cây gỗ này rất là chun, rất là đẹp, chắc phải là cây gỗ già lâu đời lắm rồi anh Dương nhỉ?
Dạ đúng rồi. Những cái sản phẩm của tôi đều được lựa chọn các khúc gỗ già nhất, với lại có đường vân, đường chỉ đẹp nhất để làm và hoàn thiện lên từng mẫu sản phẩm của tôi. Tôi thấy bộ này rất là sáng này, nó rất là phù hợp với cái không gian là mở, có ánh sáng lên vào. Dạ đúng rồi ạ. Nên tôi mới để bộ bàn ghế này ở dưới bóng điện, cho bóng điện dọi vào lên làm tôn lên độ sáng của bộ bàn ghế này. Khả năng cao là khách hàng bên tôi là sẽ ưa chuộng cái mẫu này hơn nên anh Duân. Tại vì là khách hàng anh ta hướng ở chung cư với lại nhà cao tầng, vì là thường thường là dân văn phòng thì lại rất là thích những bộ bàn ghế là sang trọng lịch sự. Vừa rồi anh cũng đã đưa tôi đi tham quan và giới thiệu các sản phẩm của cửa hàng bên anh. Tôi thấy rất là ưng và chắc chắn là đây sẽ là sự lựa chọn đúng khi công ty tôi hợp tác với bên anh để nhập những sản phẩm nội thất này về để hoàn thiện các cái công trình nhà ở cho khách hàng. Dạ vâng, tôi cảm ơn bên anh rất là nhiều. Anh yên tâm, bên chúng tôi sẽ không làm cho anh thất vọng khi hợp tác với lại bên cửa hàng chúng tôi đâu. Tôi cũng mong là như thế. Anh Duân này, sau đây tôi sẽ về sẽ thảo luận hợp đồng, sẽ có những cái số liệu cụ thể, xong tôi sẽ gửi qua cho anh để trước mắt là anh có thể là tham khảo. Cái thứ hai là anh sẽ chủ động hơn trong việc là thúc đẩy công nhân của bên anh làm để cho có thể là kịp thời hàng giao cho bên tôi. Tại vì là bên công ty chúng tôi đang xây dựng là cũng hoàn thiện là khoảng tầm 70% rồi, nên là tôi cũng trong thời gian tới này tôi cũng rất là cần những cái sản phẩm của bên anh để giao cho chúng tôi kịp lắp đặt cho khách hàng. Dạ được ạ. Về anh cứ đo số liệu cụ thể, xong anh gửi cho tôi, rồi tôi sẽ soạn thảo một bản hợp đồng. Sau khi chúng ta ký xong là tôi sẽ cho công nhân làm luôn theo số liệu của bên anh đưa cho. Tôi sẽ về soạn thảo một cái bản thiết kế rõ ràng và sẽ gửi cho anh luôn. Bây giờ thì tôi cũng có một chút việc nên là tôi phải đi rồi, nên là chúng ta tạm thời chia tay nhau ở đây. Sau khi mà tôi gửi số liệu cho anh nghiên cứu và trong thời gian sớm nhất anh cứ gửi cái bản hợp đồng của anh soạn thảo cho tôi để tôi tham khảo trước, sau đó chúng ta sẽ đi đến ký hợp đồng. Dạ được, như vậy thì lúc nào anh soạn thảo xong anh gửi cho tôi để tôi soạn thảo lại một bản hợp đồng chi tiết. Rồi, thống nhất như thế nhá. Dạ, bây giờ tôi xin phép chào anh nhé. Dạ vâng, tôi cảm ơn anh. Khi anh qua cửa hàng tôi xem tài liệu nhé. Không có gì cả, cái này là tôi cũng muốn đi khảo sát thực tế để sau này về để tôi biết được các loại mẫu mã để làm sao mà trang trí cho những cái khu nhà đó hợp lý nhất để cho khách hàng người ta ưng ý nhất. Dạ vâng ạ. Rồi, tôi chào anh nhé. Dạ, tôi chào anh Có ạ. không tí đâu thì tôi đi luôn được. Nay mình thấy anh dùng mình qua xem trực tiếp cửa hàng bên mình khá là hài lòng về các mẫu sản phẩm. Bây giờ mình chỉ cần chờ anh ấy gửi cho mình số liệu với lại kích thước anh ấy cần và mong muốn, rồi mình sẽ soạn thảo một bản hợp đồng.
Vậy là chặng đường này mình đã hoàn thành được 90% rồi. Bây giờ chỉ cần soạn bản hợp đồng và gửi cho bên đối tác của mình nữa là hoàn thành 100%. Mà sáng nay mình xem camera thấy Tưởng Mai đeo gùi, cô ấy chắc là đi thu hoạch, mà không biết giờ này cô ấy đã về chưa. Camera vẫn chưa thấy thông báo gì, chắc là cô ấy đi thu hoạch chưa về. Không biết là cô ấy đi thu hoạch ở tận đâu đây, có gần với lại khu nhà của cô ấy không. Mình chờ đây lát cậu ăn về rồi xem qua số liệu bên sửa gạch, xong mình sẽ vào trong chỗ nhà của Tử Mai. Có quả rồi à chị Phúc? Đang có quả bé Nhớ đến nhà đang ra hoa. thứ nó cũng đang ra hoa nhưng mà quả nó màu đâu đi chị ơi. Hai người ạ. Bà Dũng đi bán gì mà bà Dũng đi bán gì mà ngồi đấy? Đi chơi mà. Ấm không thở luôn, ấm ngạt thở ấy. Danh nó quan trọng, cái chủ chức danh thì phải qua là làm được cái và cái ký, mà bây giờ cái tác danh không ký. Thế, đi chợ ra bản sai quái được. Con bà lên Tây có cũng vẫn chờ bà. Cái đấy rồi, người ta muốn hết củ to của bé rồi mà này. Thời gian đâu thì ta không ăn một củ à? Thế thôi chứ. Một củ kia em có đỗ thảo rồi mua để trưa mai em về mua. Cái đá đấy. Và cái đi đầu vào nhà khỏi về cho băng lá ra đi đầu ra. Người ta đấy của mình đâu chắc bán được lãi không, người ta gửi đây khổ quá nhỉ, đưa cái túi bóng này đi nó đòi 20.000 đi. Em mua đâu mà không chị béo bao nhiêu sao đấy hạt đa là béo ăn củ to chứ ăn củ béo rồi nhỏ ăn ít còn hơn ăn nhiều. Ăn củ đấy không ăn ít nó nâu ăn nhiều chắc đó đây là chị chứ ăn được cái chim mới lớn đấy ta ăn lắm nên ăn mua tao tí một mình nó phép có lúc thì ăn nó chẳng ra chó thì kêu ăn ta ăn cứ bảo thế.
Em đi ăn cái quả này. Thế cho quả này đây Có 2 loại rồi. mà ăn xấu mà ăn ngon. Bà Nga mua đồ không? Mua đồ không? Mua đồ anh nè. Bà mua mấy cây mua ấy rồi mua chào mày nè nó lên mấy cây đang đâu túi thùng đấy sao Thế cho con ăn được đi thôi đi thế thôi. nó đi ác rồi ấy học lớp 8 rồi mà Theo đi bơi. đâu đâu Bà ăn cho cây rau. Mua ăn thịt đường và đây nó tiền đấy. làm không ai kia là cái gì mà sới này Bánh chúng mày trước ngồi chúng mày là gây Hoàng Huynh đang sửa hơn hơn, xin mời quý khách thưởng thức bánh mì Hoàng Huynh. Đến người nhìn trong mỗi nhà ban đêm đón đồng sướng nổi. Bánh mì Hoàng Huynh còn ăn từ số số 1 Việt Nam. Bánh mì Hoàng Huynh ăn là nhớ. có tiền cầm đồng không? Có bán rẻ hơn à? Xin bánh mì Hoàng Huynh xin kính chào quý khách. Chúng tôi chuyên bán bánh mì các loại, được chế biến thuận dụng và cho sức khỏe. Ôi túi to nào lấy cái túi to đi. Bớt tiêu đi nhiều. Bánh mì Hoàng Huynh thơm ngon, hương vị đặc trưng ngon không sướng nổi. Bánh mì Hoàng Huynh món ăn đường phố số 1 Việt Nam. Bánh mì Hoàng Huynh ăn là nhớ. Xin trân trọng kính mời. Tiền bánh mì Hoàng Huynh xin kính chào quý khách. Chúng tôi chuyên bán bánh mì các loại, được chế biến theo công thức đặc biệt, đặc ruột thơm ngon, mùi vị hấp dẫn. Chúng tôi sử dụng bánh mì mới ra lò chế biến lúc này và để món ăn ngon ngon, an toàn cho sức khỏe. Bánh mì Hoàng Huynh đặc ruột thơm ngon. Xin mời quý khách thưởng thức bánh mì Hoàng Huynh đến thơm ngon, hương vị đặc trưng ngon không sướng nổi. Bánh mì Hoàng Huynh món ăn đường phố số 1 Việt Nam. Bánh mì Hoàng Huynh ăn là nhớ. Xin trân trọng kính mời. Xin bánh mì Hoàng Huynh xin kính chào quý khách. Chúng tôi chuyên bán bánh mì các loại, được chế biến theo công thức đặc. Xin mời quý khách thưởng thức bánh mì Hoàng Huynh đến thơm ngon, hương vị đặc trưng ngon không sướng nổi. Bánh mì Hoàng Huynh món ăn đường phố số 1 Việt Nam. Bánh mì Hoàng Huynh ăn là nhớ. Xin trân trọng kính mời. với 3 tuần Cháu còn không bán được cây nào. Rau này ăn lẩu ngon lắm. Rau này rau gì? Rau cảnh ngồng Lạng Sơn ăn lẩu giòn mà ngọt lắm. 2.000 một mớ à? Đấy 2 mớ chị lấy 15.000, 20.000 chị lấy 15.000. Thế là có 25.000. Rau này ăn lẩu giòn mà ngọt. 10.000 thôi Nhưng mà chuyển tiền. Nhưng có chuyển tiền đâu, chuyển vào các tải chị bác. Em ơi, cái này có chuyển không như con đơn gì đâu. À thế để đi chuyển bắt bánh là nó bảo là chuyển khoản trả có chịu trả chuyển khoản có đồng nào. Bà lấy cho 1 cân đi. cân nhỉ? Có 20 chỉ đến 1 cân. Được chỉ 2 cân. Ôi giời ơi, con lấy ấy thôi, con lấy cho bà. Tí thôi, ôi, rồi đâu.
Gặn được bộ ba ăn khách như ai này. Chị gửi nhá. Chợ gặn. Non vậy? Loại này loại nhỏ đúng không? Nó có chua không? Ăn cái quả này là Ba đứa có ấy là con để con đâu? Con ít thôi ạ. Con ấy cho con mua 1 cân. À, rẻ lắm thế là rẻ quả đâu là bao nhiêu? Ăn cái chừng cân đâu ấy hả? Quả 1 cân đấy. Quả có 1 cân đấy. Quả đã 1 cân. Cái ấy rồi đấy cân ngộ. Từ cho đây này 1 cân đi còn đâu cho cô. Bà nói quả 1 cân trong tin. Cháu mở chặt rau không cầm cân nhưng mà cháu cầm rất là chính xác. Đấy, bà nhường đấy nhá. Cháu không bán vo mà ai mua quả nào cháu bán đúng quả đấy. Còn đâu vào lấy hết cho. Nằm. Đấy, cháu 1 cân đấy ạ. 2 cân bà. Thôi cho con em cứ lấy, chị lấy chỗ này cho con. Ơi em cứ lấy đi. Lấy cho 10.000 đi. Chưa được. Trả lại. Cái bảo cân đất cho nó đi. Bà lấy nữa đi. Mai cháu lại hái thêm. Cân cho nó mai chị ăn sau. Đây đây. Bà nào con thì ăn bắp càng bà Chu càng ngồi trong chuyện đấy nó có ai ngã cả đây đây nó nè. Kệ đi rất là nào cho đi. Mỗi con ngồi thì ăn chuyện nhạt nhẽo đấy. Có túi nha. Bao nhiêu? 5.000 ạ. Rồi, trước khi về mình mua một ít bánh á, mang vào cho mẹ vậy. Mua em cây rau anh ơi. Anh Phương, của bộ em cây rau dài đang bán. rau đầy con dâu. Bà lấy cháu 2 cái bánh gai. Mua gì cho cô không? Đã, có rau đấy. Đắt thì bán sướng. Em ơi ra một nhà. Lạnh lắm, ăn là lạnh lắm. Ra em mở như này vậy. Không ăn đỗ này rồi mua thì cần về còn ăn kiểu gì bác Tiến. Bà là hôm nay thời tiết cũng lạnh hơn mọi hôm. Cũng may mình cũng đã đỡ ốm rồi. Con Tử Mai nó cũng mua thuốc. Hôm nay thời tiết lạnh hơn mọi hôm. Cũng may mình cũng đỡ nhiều rồi. Nhờ con Tử Mai nó mua bánh cho tiền mua thuốc, không thì mình cũng không trụ nổi. Mẹ ơi.
Nghe giọng như kiểu con Tử Mai ấy. Mẹ ơi. Mẹ đây. Tử Mai đến đây à? Hôm nay con đi thu hoạch đỗ, ăn ra chợ bán. Tiện đường đi về qua đây thì con mua cho mẹ chút bánh. Mẹ đã ăn gì chưa? Mẹ chưa. Sao con lại đến đây? Trên đường đi thu hoạch về, con cứ nghĩ mẹ ở đây một mình. Mẹ đang ốm, con không yên tâm. Nên là con cầm ít bánh mang vào đây cho mẹ. Con mua bánh, mẹ ăn cho đỡ đói mẹ nhé. Lần sau con đừng mua cho mẹ nữa. Con còn khó khăn mà. Việc đó cũng không quan trọng. Hiện tại thì con vẫn ổn. Bây giờ mẹ cứ ăn bánh trước đi. Mẹ mà không ăn, mẹ ốm nặng ra đấy, con cũng không yên tâm đâu. Mẹ con báo cho mẹ nhé. Mẹ xin. Mẹ cảm ơn con nhé. Mà lạnh thế này, sao mẹ không đun lửa lên? Để bây giờ con đi đun lửa để sưởi ấm cho mẹ nhé. Mẹ đang định đi nhóm bếp này. Mẹ ngồi đấy để con làm cho. Tử Mai à, hôm nay con đi làm có vất vả lắm không? Con đi thu hoạch đỗ cũng không vất vả lắm đâu mẹ. Lửa cháy rồi, mẹ ngồi gần đây cho ấm nhé. Ừ. Sửa ấm nhé. Ừ. Mà hôm qua con bảo mẹ đi tìm bác sĩ để khám. Thế tình hình sức khỏe của mẹ thế nào rồi? Mẹ cũng đỡ chút ít con ạ. Thế là ổn rồi mẹ ạ. Bây giờ việc quan trọng của mẹ là nhớ giữ gìn sức khỏe đấy. Để con xem lúc nào con rảnh, con vào đây con sẽ mang ít chăn với lại quần áo ấm cho mẹ nhé. Không cần đâu con ạ. Thôi mẹ đi làm, mẹ kiếm tiền mẹ mua cũng được con ạ. Con đi làm vất vả nhiều rồi. Mẹ cứ để con mua cho. Mai con cầm vào đây cho mẹ. Không cần đâu con ạ. Để ta nữa con lấy củi cho Linh vào. Mẹ ăn đi, ăn rồi còn lấy lại sức khỏe nữa chứ.
Mà mẹ này, có chuyện này con muốn nói cho mẹ biết. Chuyện gì đấy hả con? Sáng nay con đã gọi điện cho bố rồi đấy. Hả? Con nói gì với ông ấy? Con đã nói hết chuyện là anh Mạnh anh chơi nợ nần rồi bị người ta xét nhà. Với lại con cũng nói chuyện là bây giờ mẹ đang ở ngôi nhà hoang này để cho bố biết. Mẹ nhục lắm. Mẹ có mặt mũi nào nhìn thấy mặt bố con nữa. Tất cả là tại mẹ. Mẹ không dạy được thằng Mạnh. Dù sao thì chuyện nó cũng đã xảy ra rồi mẹ. Con thấy việc quan trọng bây giờ là mẹ nên lấy lại sức khỏe. Nếu bố con đến đây tìm mẹ thì mẹ phải nói sao với ông ấy hả Tú Mai? Con nghĩ là nếu mà bố đến đây tìm mẹ, mẹ cứ nhận lỗi đi. Mẹ sai ở đâu thì mẹ nhận lỗi ở đấy. Và mẹ nói với bố là mẹ đã phải chịu nhiều khổ sở rồi. Nếu bố con liệu có tha thứ cho mẹ không? Con thấy bố không phải là người nhẫn tâm. Chỉ là bố quá đau lòng thì bị xét nhà thôi. Mẹ nghĩ thử xem, bao nhiêu năm bố đi làm tích góp vào ngôi nhà đó, bây giờ lại bị mất nhà. Ai chẳng bị tức đúng không mẹ? Nhưng mà trước sau gì mẹ vẫn phải đến diện với bố, vẫn phải quay trở về với bố chứ. Từ mai là mẹ đối xử tệ bạc với con. Không ngờ bây giờ con lại là người quan tâm mẹ nhất. Chuyện cũ mình bỏ lại phía sau đi mẹ ạ. Việc quan trọng bây giờ là mẹ phải ăn uống đầy đủ rồi còn lấy lại sức khỏe nữa. Với lại mẹ không tính đến chuyện là đi tìm anh Mạnh hay sao? Nếu ông ấy đến thì mẹ sẽ theo ông ấy về. Và mẹ sẽ xin lỗi ông ấy và chịu trách nhiệm những chuyện mẹ đã làm. Con thấy mẹ nói như thế là đúng đấy. Bây giờ mẹ có lỗi sai thì mẹ phải nhận lỗi. Con nghĩ bố sẽ tha thứ cho mẹ thôi. Như vậy là được rồi mẹ ạ. Hôm nay mẹ cứ ở lại đây mà nghỉ ngơi, rồi con sẽ quay lại đây sớm thôi. Việc quan trọng bây giờ là mẹ phải ăn uống rồi uống thuốc vào nữa. Bây giờ mẹ ăn đi. Mẹ cảm ơn con nhiều lắm. Mẹ không phải cảm ơn con đâu mà. Ăn xong mẹ nhớ phải uống thuốc đầy đủ vào thì mẹ mới khỏi uống được. Với lại bây giờ con cũng phải đi về luôn, con không để lâu lâu với mẹ được. Ngủ thì đã xếp sẵn ở đây rồi. Lúc nào lửa tàn thì mẹ lại nấu bếp lên để giữ hơi ấm này nhá. Mẹ cảm ơn con. Bây giờ con phải đi về luôn nhé. Để con nấu bếp lên cho mẹ đã. Con đi về nhà đây, để ở đây giờ uống thuốc đầy đủ. Mai con có thời gian nữa sẽ qua đây với mẹ. Thế con đi về nhé. Dạ vâng, con chào mẹ.
Không biết là trên lúc mình từ xưởng gỗ về đây, từ mai đã về nhà chưa? Từ mai vẫn chưa đi thu hoạch về. Không biết là em đi thu hoạch về tận đâu, có xa ngôi nhà hay không. Mình ra xem vườn rau mới lại xem mấy chú ngan chú gà từ mai đi săn chưa, với từ rau chưa mình sẽ làm việc giúp cô ấy. Tí nữa cô ấy đi thu hoạch về thì không cần phải làm nữa. Đi, lắc đi. Anh lên ra vườn rau xem nào. Vườn rau của Tiểu Mai cô ấy đã tới rồi. Không biết là mấy chú ngan với lại mấy chú gà Tiểu Mai đã chăn chưa. Mấy chú ngan với lại mấy chú gà Tiểu Mai đã chăn hết rồi. Chắc là sáng nay cô phải dậy sớm lắm, làm xong hết công việc thì cô mới đi thu hoạch được. Mà lúc mình vào đây thấy hoa ở đường Từ Mai vẫn chưa kịp tưới. Chắc là cô ấy vội để đi thu hoạch rồi. Bây giờ mình vẫn đang chờ cô ấy. Mình sẽ tưới hộ cho Từ Mai.
Không biết giờ là mấy giờ rồi. Muộn như này rồi sao từ mai vẫn chưa về nhỉ? Mình thử gọi điện cho cô ấy xem nào. Sao lại không gọi được cho cô ấy nhỉ? Báo thuê bao quý khách vừa gọi không liên lạc được. Gọi lại cho cô ấy một cuộc nữa thôi. Thuê bao quý khách vừa gọi tạm thời không liên lạc được. Xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Không biết cô có xảy ra chuyện gì không? Không biết cô ấy có chuyện gì, hay là điện thoại của cô ấy vào vùng không có sóng. Mong rằng là từ mai sẽ không có chuyện gì. Bây giờ mình muốn đi tìm cô ấy, nhưng mà không biết cô ấy đi thu hoạch hay là đi bán ở đâu. Mình sẽ chờ cô ấy một lát vậy. Nếu cô ấy không trở về đây thì mình sẽ đi tìm. Đây là xe máy của anh John mà. Không biết anh ấy đã về đây lâu chưa. Anh John, Mai, anh vào đây lâu chưa? Chuyện gì vậy? anh vừa đây được lúc rồi mà anh gọi cho em không được. Anh lo quá. Điện thoại em cho đi thu hoạch đi hết pin rồi. Em bảo bây giờ về sạc đây. Bây giờ em về nhà rồi, anh yên tâm nhé. Anh đỡ lo hơn rồi. Thôi được rồi, anh vào nhà ngồi đã nhá. Đây để em đỡ ngồi cho. Hôm nay thời tiết khá là lạnh. Thế em mặc như này có cảm thấy lạnh không? Em mặc áo ấm ở trong rồi. Mà hôm nay em đi thu hoạch ở đâu đấy? Có cách xa nhà không? Em đi thu hoạch cũng ở ngay gần đây thôi. Hôm nay em đi thu hoạch đỗ đấy. Với lại hôm nay ra chợ bán cũng bán được hết nhanh nữa. Thế sao em đi về muộn đấy? Em trên đường về em có dắt qua chỗ mẹ một lúc rồi em mới về nhà. Hóa ra là vậy, anh còn tưởng em là có
còn có việc gì nữa, hoặc là em bị làm sao làm anh ở đây lo quá. Từ giờ em đi đâu em sẽ đến chiếc khải hơn, không khiến anh phải lo lắng chuyện này nữa. Thế sức khỏe của mẹ em thế nào rồi? Hôm qua mẹ đi khám thì cũng đỡ hơn rồi, bác sĩ có đưa thuốc để uống. Hôm nay vào em có một bánh cho mẹ ăn. Với lại hôm nay thời tiết trở lạnh hơn, nhìn mẹ ngồi co ro không có tất chân với lại quần áo ấm, nên là em có đun lửa để sưởi ấm cho mẹ rồi em cũng đi về thôi. Nhưng mà em vẫn cẩn thận với lại mẹ em nhé. Anh chỉ sợ bà ấy đang lợi dụng em, vì anh chưa tin tưởng bà ấy hoàn toàn. Sau bao nhiêu lần bà ấy đã làm những chuyện không tốt đối với em. Dạ vâng, em vẫn chưa tin tưởng mẹ. Nhưng mà bây giờ nhìn hoàn cảnh của mẹ như thế, em cũng không yên tâm cho lắm. Với lại hôm nay em cũng bảo với mẹ rồi, khi nào bố về mẹ nên ăn đối diện với bố, nói ra hết mọi chuyện, cầu xin bố tha thứ cho mẹ. Mà bố của em đã biết chuyện em tìm được bà mẹ em chưa? Em gọi điện cho bố rồi anh ạ. Em có nói hết ra mọi chuyện cho bố biết rồi. Mà thôi, gạt chuyện này qua một bên anh ạ. Giờ sức khỏe của mẹ cũng ổn rồi, nên là em cũng yên tâm rồi, không nhắc đến chuyện này nữa. Thế em rồi. Mà hôm nay có đến công ty không? Hôm nay có. Anh ghé qua sở gỗ để gặp đối tác của mình, bàn về một số đồ đối tác của mình cần để lắp vào trong khu chung cư của anh ấy. Vậy là hôm nay đối tác của anh đã đến cửa hàng đấy ạ? Đối tác này rất là tôn trọng với lại bên cửa hàng anh. Công việc khá là thuận lợi. Anh thấy vẻ mặt và anh dung mình khá là hài lòng. Vậy thì em chúc mừng anh nhé. Anh tìm thêm một số đồ nội thất mới về. Bây giờ anh thấy rất nhiều khách hàng thích đồ nội thất.